Nếu chỉ cần đông dân thì Ấn Độ đã dự World Cup từ rất lâu rồi. Nếu vừa giàu vừa đông dân thì Trung Quốc cũng dự World Cup rất nhiều lần chứ không chỉ là một lần. Nếu chỉ cần sức mạnh thì nhiều quốc gia châu Phi cũng dự World Cup rồi. Thế nhưng World Cup vẫn có những câu chuyện đặc biệt. Nếu có ai muốn nói rằng dự World Cup đất nước phải thật giàu, thật đông dân, phải có hàng chục triệu người chơi bóng đá thì lịch sử đã nhiều lần chứng minh điều ngược lại. Trên bản đồ thế giới, có những quốc gia nhỏ đến mức nhiều người còn không nhìn được vị trí của họ. Có những nơi dân số chỉ hơn 150.000 người, ít hơn dân số của nhiều xã, nhiều phường tại Việt Nam. Thế nhưng chính những quốc gia nhỏ bé ấy lại đã vượt qua hàng chục đối thủ để giành vé tới World Cup, giải đấu được xem là sân khấu lớn nhất của bóng đá thế giới và vẫn đang là niềm mơ ước của chúng ta. Họ không có dân số khổng lồ như Brazil với hơn 210 triệu người, không có hệ thống đào tạo đồ sộ như Đức, Pháp, Anh, cũng không có giải vô địch quốc gia nổi tiếng. Nhưng bằng một cách nào đó, họ vẫn tạo nên những câu chuyện khiến cả thế giới phải ngả ngũ, kính phục. Đó chính là vẻ đẹp lớn nhất của bóng đá. Đôi khi quy mô của một đất nước không quyết định quy mô của giấc mơ và tấm vé tới World Cup. Đây là top những quốc gia nhỏ nhất từng dự World Cup và chúng ta sẽ có top 5. Đứng ở vị trí thứ 5 là Trinidad và Tobago. Bạn có thấy cái tên này quen hay không? Một số cầu thủ Trinidad và Tobago từng thi đấu tại V-League. Quốc gia này nằm giữa biển Caribe, ngay ngoài khơi của Venezuela. Đất nước này gần như chỉ là hai hòn đảo nhỏ bé giữa Đại Tây Dương, Trinidad và Tobago. Tổng diện tích chỉ khoảng 5.100 km2, tức tương đương với một tỉnh của Việt Nam. Dân số khi họ dự World Cup, cụ thể là World Cup 2006, chỉ khoảng 1,3 triệu người. Thế nhưng chính quốc gia nhỏ bé ấy đã làm nên lịch sử khi giành vé dự World Cup tại Đức. Đây là lần đầu tiên cho đến nay, đồng thời cũng là lần duy nhất Trinidad và Tobago góp mặt ở ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh. Đội hình năm ấy cũng sở hữu một biểu tượng của bóng đá Caribe, đó là Roy York. Người hâm mộ Manchester United chắc chắn không xa lạ với cái tên này. York đã cùng Quỷ Đỏ giành cú ăn ba lịch sử năm 1999 dưới thời Sir Alex Ferguson và York cũng đã sang Việt Nam nhiều lần. Khi World Cup 2006 diễn ra, anh đã bước sang tuổi 34 nhưng vẫn là thủ lĩnh tinh thần của cả đội. Điều thú vị là bóng đá không phải môn thể thao duy nhất ở Trinidad và Tobago. Người dân nơi đây còn mê cricket, điền kinh và nhiều môn thể thao khác. Ở vòng loại khu vực CONCACAF, Trinidad và Tobago không được đánh giá cao. Họ phải cạnh tranh với những đội như là Mỹ, Mexico, Costa Rica hay là Guatemala. Đó là top 5. Ở vị trí thứ 4, đó là Iceland. Nếu Trinidad và Tobago khiến người ta bất ngờ thì câu chuyện của Iceland còn khó tin hơn rất nhiều. Bởi khi Iceland giành vé dự World Cup 2018 khi World Cup được tổ chức tại Nga, dân số của cả đất nước này chỉ vào khoảng 340 đến 350 nghìn người. Con số này nhỏ đến mức nếu đặt Iceland vào Việt Nam, dân số của họ chỉ tương đương với một phường, tương đương với một xã của Việt Nam mà thôi. Nói cách khác, cả đội tuyển dự World Cup của Iceland được tuyển chọn từ nguồn nhân lực còn ít hơn số sinh viên của nhiều trường đại học lớn. Thế nhưng điều kỳ diệu đã xảy ra. Năm 2018, lá cờ xanh trắng đỏ của Iceland lần đầu tiên đã tung bay tại nước Nga tại World Cup. Cả thế giới không còn nhìn Iceland như một đội bóng lót đường mà là một hiện tượng đáng kinh ngạc của bóng đá thế giới. Điều thú vị đầu tiên là Iceland không chỉ ít người mà còn có điều kiện tự nhiên rất khắc nghiệt. Mùa đông ở đây kéo dài nhiều tháng, có thời điểm mỗi ngày chỉ sáng vài tiếng đồng hồ. Nhiệt độ thường xuyên xuống dưới 0 độ C, tuyết phủ trắng xóa, gió mạnh mưa lạnh, muốn đá bóng ngoài trời gần như là chuyện không tưởng trong suốt mùa đông. Tính trên đầu người, Iceland là một trong những quốc gia có mật độ huấn luyện viên có bằng UEFA cao nhất thế giới. Ngay cả những đứa bé 5-6 tuổi cũng được hướng dẫn bởi những huấn luyện viên đào tạo bài bản. Kết quả, từ một quốc gia gần như vô danh, Iceland liên tục sinh ra những cầu thủ đủ sức chơi bóng tại Anh, Đức, Hà Lan, Bỉ và nhiều giải đấu hàng đầu tại châu Âu. Nhưng World Cup không phải là phép màu xuất hiện trong một đêm. Trước đó 2 năm, Iceland cũng đã làm cả châu Âu sửng sốt tại Euro 2016. Đó là lần đầu tiên trong lịch sử World Cup có một quốc gia với dân số chưa đến 400.000 người đã vượt qua vòng loại theo cách thuyết phục đến như vậy. Top 3 đó là Cabo Verde. Và ở trên sóng truyền hình thì được thống nhất đọc tên là Cape Verde, nhưng trong video này mình vẫn sẽ đọc là Cabo Verde. Cabo Verde là một quốc đảo nằm giữa Đại Tây Dương, cách bờ biển phía châu Phi, cụ thể là phía tây của châu Phi khoảng 600 cây số. Đất nước này chỉ là một chuỗi 10 hòn đảo núi lửa nhỏ bé nổi lên giữa đại dương mênh mông. Tổng diện tích hơn 4.000 km2, tương đương những đơn vị cấp tỉnh của Việt Nam, tức là những cái tỉnh thậm chí là tỉnh trung bình và trung bình nhỏ của Việt Nam. Và dân số khi dự World Cup 2026 chỉ khoảng hơn nửa triệu người.
Nghĩa là cả đất nước dân số cũng chỉ bằng vài phường của Hà Nội hoặc thành phố Hồ Chí Minh cộng lại. Với quy mô ấy, Cabo Verde trở thành một trong những quốc gia nhỏ nhất từng góp mặt tại World Cup, cụ thể ở đây là top 3. Điều đáng nói là họ không sở hữu nền kinh tế lớn, không có giải vô địch quốc gia nổi tiếng, cũng không có hàng chục triệu trẻ em chơi bóng như Brazil hay Argentina. Suốt nhiều thập kỷ, bóng đá Cabo Verde gần như không được thế giới chú ý. Nhưng giống như rất nhiều câu chuyện kỳ diệu, giống như rất nhiều câu chuyện cổ tích của bóng đá, chính những đội tuyển bị đánh giá thấp nhất lại thường xuyên tạo nên bất ngờ lớn nhất. Việc giành vé đến World Cup 2026 không chỉ là chiến thắng của 11 cầu thủ trên sân, mà còn là niềm tự hào của cả một dân tộc nhỏ bé giữa Đại Tây Dương. Thành công của Cabo Verde đến từ một lợi thế rất đặc biệt, đó là cộng đồng kiều dân đông đảo. Hiện nay, số người gốc Cabo Verde sinh sống ở nước ngoài được ước tính còn nhiều hơn dân số trong nước. Họ tập trung tại Bồ Đào Nha, Pháp, Hà Lan, Luxembourg, Mỹ và nhiều quốc gia châu Âu khác. Chính vì vậy, rất nhiều cầu thủ Cabo Verde được sinh ra hoặc lớn lên trong môi trường bóng đá chuyên nghiệp của châu Âu. Họ được đào tạo từ nhỏ trong các học viện hiện đại, thi đấu ở những giải vô địch chất lượng cao, rồi sau đó lựa chọn khoác áo đội tuyển quê hương của cha mẹ hoặc ông bà. Đây là nguồn lực vô cùng quý giá đối với một quốc gia chỉ hơn nửa triệu dân. Thay vì chỉ dựa vào nguồn cầu thủ trong nước, Cabo Verde gần như có thêm cả một học viện bóng đá khổng lồ trải dài khắp châu Âu. Nhờ vậy, đội tuyển của họ ngày càng sở hữu nhiều cầu thủ đang chơi bóng tại Bồ Đào Nha, Tây Ban Nha, Pháp, Anh, giúp chất lượng chuyên môn tăng lên rất nhanh trong khoảng hơn chục năm trở lại đây. Hành trình đến World Cup 2026 vì thế được xem là một phần thưởng xứng đáng cho nhiều năm phát triển bền bỉ. Trước đó, Cabo Verde đã nhiều lần gây khó khăn cho các ông lớn châu Phi tại Cúp bóng đá châu Phi, đồng thời liên tục cải thiện vị trí trên bảng xếp hạng FIFA. Đội tuyển này nổi tiếng với lối chơi giàu thể lực, tổ chức chặt chẽ và tinh thần chiến đấu rất mạnh mẽ. Bây giờ hãy tiến đến với top 2. Nếu ba cái tên phía trên đều là những câu chuyện của bóng đá hiện đại, thì vị trí thứ hai lại đưa chúng ta quay ngược gần một thế kỷ, về kỳ World Cup đầu tiên năm 1930. Thời điểm ấy, Paraguay chỉ có khoảng 850 đến 900 nghìn dân, tức chưa chạm mốc 1 triệu người. Đây là con số rất nhỏ nếu đặt vào bối cảnh thế giới lúc bấy giờ, nhất là khi nhiều quốc gia châu Âu đã có dân số hàng chục triệu người. Paraguay nằm ở đâu? Paraguay nằm ở giữa Nam Mỹ, không có biển, diện tích khá lớn nhưng dân cư thưa thớt. Điều đặc biệt hơn nữa là đất nước này đã phải trải qua nhiều cuộc chiến tranh khốc liệt trong thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20. Vì vậy, khi World Cup đầu tiên được tổ chức, đây vẫn là một quốc gia đang trên con đường phục hồi sau những tổn thất lịch sử. Việc Paraguay góp mặt tại World Cup 1930 vì thế mang ý nghĩa rất lớn, lớn hơn nhiều so với một giải đấu bóng đá bình thường. Khi đó World Cup còn là một khái niệm hoàn toàn mới, chỉ có 13 đội tuyển nhận lời sang Uruguay tham dự, bởi việc di chuyển xuyên Đại Tây Dương bằng tàu thủy mất hàng tuần, chi phí đắt đỏ và không phải quốc gia nào cũng sẵn sàng tham gia. Paraguay là một trong số ít đại diện Nam Mỹ góp mặt ngay từ kỳ World Cup đầu tiên. Họ cũng đã phải vượt hàng nghìn km để tới Uruguay bằng nhiều chặng đường khác nhau trong điều kiện đi lại vô cùng khổ sở ngày xưa. Đối với một đất nước chưa tới 1 triệu dân và kinh tế còn hạn chế, chỉ riêng việc cử một đội tuyển tham dự giải đấu đã là một nỗ lực rất lớn. Và quốc gia nhỏ bé nhất trong lịch sử từng tham dự World Cup tính đến lúc này chính là Curaçao. Quốc đảo nhỏ bé nằm giữa vùng biển Caribe này chỉ có khoảng 156.000 dân khi đến với World Cup 2026. Con số của Curaçao, dân số của họ tương đương với những quận ở Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Nếu so với Việt Nam, cứ khoảng 640 người Việt Nam tương ứng với một người Curaçao. Diện tích của quốc gia này cũng chỉ khoảng 444 km². Curaçao chỉ như một chấm nhỏ ngoài khơi Venezuela. Thế nhưng chính chấm nhỏ ấy lại làm điều mà hàng chục quốc gia đông dân gấp hàng chục, thậm chí hàng trăm lần vẫn chưa từng làm được. Với tấm vé đến World Cup 2026, Curaçao chính thức trở thành quốc gia có dân số nhỏ nhất từng góp mặt tại một kỳ World Cup trong lịch sử gần một thế kỷ của giải đấu, vượt qua kỷ lục mà Iceland từng nắm giữ năm 2018. Nhìn vào quy mô dân số, nhiều người sẽ thắc mắc vì sao một đất nước chỉ hơn 150.000 người lại có thể xây dựng một đội tuyển đủ sức cạnh tranh ở vòng loại World Cup. Câu trả lời nằm ở mối liên lạc đặc biệt giữa Curaçao và Hà Lan. Curaçao từng là thuộc địa của Hà Lan và hiện vẫn là một quốc gia cấu thành trong Vương quốc Hà Lan. Chính vì vậy rất nhiều người Curaçao sang Hà Lan học tập, sinh sống và chơi bóng từ nhỏ. Không ít cầu thủ được đào tạo trong các học viện nổi tiếng của Ajax, PSV hay Feyenoord, sau đó lựa chọn khoác áo đội tuyển Curaçao thay vì Hà Lan. Nhờ nguồn cầu thủ này, chất lượng đội tuyển tăng lên nhanh chóng trong khoảng hơn chục năm gần đây. Bên cạnh đó, Liên đoàn bóng đá Curaçao cũng tích cực thuyết phục những cầu thủ gốc Curaçao đang thi đấu tại châu Âu trở về cống hiến. Đó là một quốc gia rất nhỏ tận dụng sức mạnh của cộng đồng kiều dân để thu hẹp khoảng cách với các nền bóng đá lớn. Câu chuyện của Curaçao cũng khép lại danh sách này bằng một thông điệp rất đẹp đẽ.
Trong bóng đá, dân số không phải lúc nào cũng đồng nghĩa với thành công. Một quốc gia chỉ bằng một quận nhỏ vẫn có thể đứng chung sân với Brazil, Đức, Argentina hay Anh nếu biết đầu tư đúng hướng, tận dụng nguồn lực của cộng đồng người dân ở nước ngoài và xây dựng một tập thể đoàn kết. Curaçao đã phá vỡ kỷ lục tồn tại suốt nhiều năm để trở thành quốc gia nhỏ nhất từng dự World Cup. Và có thể kỷ lục này rất lâu nữa mới có ai đó phá được. Có thể họ không phải là ứng viên vô địch, nhưng việc góp mặt tại ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh đã là một chiến thắng vĩ đại nhất. Bởi đôi khi, điều khiến cả thế giới nhớ mãi không phải là chiếc cúp vô địch, mà là câu chuyện về một quốc đảo chỉ hơn 150.000 người đã dám mơ, dám chiến đấu và biến giấc mơ World Cup trở thành hiện thực. Cảm ơn vì dành sự quan tâm cho video này. Nếu thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.